cùng chàng kế á. Cắt dùng xe nhất con. cho cô anh phai thò thò là ó thùng thùng ó nè ui chúng hai chị cầm bốn cho honey none nó mặn là honey kì ăn ăn liêng liệt ăn không? Liêng cake nè. Cake Không phải ta. Chơi ní cô lên ní, non tuôn chân ở to hui bán mà. Tuôn mà đong điệu. Ôi. Wow. Wow. Mò thằng. Dạ vâng. Ấy cây này nè.
chẹt sân á. Chẹt sân còn chẹt nhau ca để liệm ngọt mà. Wow, cái lắm. Lên được đâu khang kinh. Đó chăng á, lại sao chưa khá ấy. Tật. Cái này lít sạch mà đâu hai ấy. Đâu hai á. Nó nghe mới học. Đây là sự dạng rau. Nó sự dạng rau. Rồi còn buồn chứ nghe hả? Ất nó. Nó chết bên honey nó năng à. Mình đi học. Cô chắc cách chạy ở ăn ạ. Ăn. I feel much better. Nhanh. Nhanh nhạt mà. Sweet. Sweet. Nhắm nhắm. Nạt banana. Nạt banana. Coconut. Banana. Coconut. Banana. Yay! I can count. Now I stop out now. Má muốn nhận lòng hứng khoan. Delicious. Má muốn nhận lòng hứng khoan. Dạ đồ ngọt cha còn. Rất là luôn. Má nó nhanh nọ, nó cái hai cái trắng con. Trắng. Cái trắng. Nó phải đặt luôn. Nhanh à.
con hơi sai chị thích không thấy ai không cái chân nhâm chị chân bãi giờ thợ nữ no